Chị đoán Lom ở quanh đây. Wayo quay lại theo tiếng gọi của chị chủ trang trại sau khi Jin đến tìm cô trong vườn hoa. Tình hình không khác mấy ngày thường khi Wayo đắm mình trong thiên nhiên, đặc biệt là luống hoa iris, nơi cô có thể ngồi nghỉ suy mà quên đi thời gian và mọi thứ xung quanh. Ở đây chứa đầy kỷ niệm đẹp về người yêu, giúp cô vơi đi nỗi nhớ. Rose gọi em ăn tối. Chị đi trước, lát em theo sau. Kasama nhận câu trả lời và hành động trái ý Wayo. Cô thấy em gái dường như mất hồn, không còn ý chí sống từ khi xuất viện, chọn về nghỉ ngơi ở Chiang Rai suốt nhiều tuần. Em gái cô như có thân xác và hơi thở, nhưng trái tim đã bay xa cùng công chúa cao quý. Lom, chị muốn nói chuyện với em. Có chuyện gì, Jin? Chị nói chuyện này với tư cách là chị, và là đại diện của Nam và Phai. Gương mặt Wayo gật đầu đón nhận sự chân thành từ Jin, khi chị ngồi xuống ghế đá đối diện, nhìn cô với ánh mắt nghiêm túc. Wayo chỉ biết nhìn lại không giấu giếm cảm xúc, vì dù sao chuyện trái tim cô không còn là bí mật, khi cô đã nói rõ rằng cô yêu và trung thành với Blue suốt đời. Giờ vết thương đã lành, Lom có nghĩ đến việc tới Madeline không? Một phần muốn đi Madeline, nhưng phần khác vẫn chưa sẵn sàng. Dù lời mời của vua Arthur khiến Wayo mong chờ và trở thành động lực quan trọng để cô hồi phục nhanh chóng, khi vết thương lành lại, cô lại lo lắng và sợ hãi việc đến nơi có người cô luôn nhớ. Có thể vì một số lý do và cảm xúc khiến Wayo do dự và bối rối. Đã gần 1 tháng kể từ khi họ chia tay khi công chúa Catherine trở về Madeline. Chị và mọi người tôn trọng quyết định của Lom. Nếu chưa sẵn sàng, cứ dành thời gian cho mình. Khi nào sẵn, chúng ta cùng đi Madeline. Chị Jin thấy em hèn nhát không, sợ trước điều chưa xảy ra và sợ đối mặt sự thật. Wayo hỏi với giọng yếu ớt và đầy sợ hãi, khác với người tự tin trong quá khứ. Lần này, khi gặp tình yêu thật sự, dù không thể bên nhau hay kết đôi, cô đã vấp ngã đến mức gần như không thể tự đứng dậy. Chị biết mọi thứ với em khó khăn, nhưng đừng quên cuộc sống em vẫn phải tiếp tục. Nếu nỗi sợ làm em đứng yên, không thể tiến tới hay lùi lại, em cần xử lý cảm xúc để tìm đường ra. Dù kết thúc thế nào, em vẫn có chị và gia đình bên cạnh. Xin lỗi, chị hai. Cứ tự nhiên, Karel. Xin lỗi làm phiền chị, nhưng có tin quan trọng cần báo. Có chuyện gì gấp vậy Karel? Vừa rồi, cha nhận báo cáo và nói với em rằng Wayo đồng ý lời mời đến Madeline. Catherine ngưng tay viết vào tài liệu quan trọng, mực loang ra trên trang giấy viết tay đẹp đẽ. Chỉ nghe tên người cô không gặp và không tin tức gần 1 tháng đã khiến cô xáo trộn. Nói gì đến gặp lại nhau ở Madeline. Dù xa cách một thời gian, cảm xúc của cô không dễ thay đổi theo thời gian và khoảng cách. Chị không mừng vì có cơ hội tiếp đón và cảm ơn Wayo và gia đình đã giúp đỡ khi còn ở Thái Lan sao? Chị không có thời gian vui mừng. Chị mong Karel giúp cha đón tiếp khách từ Thái Lan. Vì từ khi quay lại việc quốc gia và nhiệm vụ của chị rất nhiều. Em hiểu. Sau khi kết thúc cuộc phản loạn, cha muốn chị chuẩn bị sớm để lên ngôi vì sự ổn định và an toàn của Madeline. Chị nhờ Karel chăm sóc Wayo và gia đình của cô ấy được không? Em vui lòng giúp đỡ. Em sẽ đón tiếp họ không làm mất mặt Madeline. Cảm ơn Karel. Vậy chị tiếp tục công việc, em sẽ chuẩn bị. Cha nói trong 3 ngày nữa, Wayo sẽ đến. Nếu chậm trễ, sẽ không kịp đón tiếp. Người có gương mặt xinh đẹp đang theo dõi Karel khi anh rời khỏi căn phòng nơi lá thư của cô nằm sau khi được giao nhiệm vụ quan trọng. Và việc em trai của cô nói rằng Wayo sẽ đến Madeline trong 3 ngày nữa khiến cô không thể tập trung vào công việc của mình. Tâm trí cô bị phân tán với rất nhiều suy nghĩ rối loạn, khiến cô không thể tập trung và chỉnh chu hoàn toàn. Giữa niềm vui và nỗi buồn lẫn lộn, cô khó mà phân biệt và làm rõ chúng. Xin phép công chúa Blue, tiếng gọi của Isabel vang lên. Có chuyện gì, cô Isabel? Tôi mang sô-cô-la nóng đến cho ngài. Catherine chăm chú nhìn ly đồ uống thơm ngát mà người hầu Isabel đem tới, nhưng cô quyết định không uống thử chút nào. Cô đứng dậy, đi ra ngoài hít thở không khí trong lành, hy vọng có thể làm dịu những suy nghĩ hỗn loạn trong lòng. Nhưng ngay khi vừa bước ra ngoài, những người hầu nhanh chóng chạy theo để phục vụ cô. Cô Isabel và mọi người, xin để tôi một mình một lát, Catherine yêu cầu. Nhưng tôi có trách nhiệm chăm sóc công chúa, Isabel phản đối. Nếu không đi cùng ngài,
tôi sẽ không biết làm sao để phục vụ khi ngài cần. Xin cho một chút thời gian ở một mình, giọng nói đầy cầu khẩn của Catherine làm cho Isabel không thể từ chối. Công chúa Catherine tiếp tục đi dạo trong vườn cung điện một mình, dù vẫn có những vệ sĩ canh giữ ở mọi điểm để bảo vệ hoàng tộc. Sao giờ này em vẫn không ngủ, Lom? Mai còn phải đi sân bay sớm đó, một giọng nói vang lên. Em không ngủ được. Còn chị thì sao? Chị mới dọn xong công việc, đang định đi ngủ thì gặp em ở đây. Vậy thì chị đi nghỉ ngơi đi, em sẽ ngủ lại chút nữa thôi. Có phải em đang hồi hộp vì sắp gặp công chúa Blue không? Phải, em hồi hộp, vui mừng và cũng lo lắng. Đừng lo quá, chỉ cần làm hết sức mình là được. Sau đó kết quả ra sao thì chấp nhận, người ta sẽ tìm cách vượt qua nỗi buồn. Quan trọng là không phải hối tiếc vì chưa nỗ lực hết mình. Cảm ơn chị, Elom cảm kích. Wayo mỉm cười nhẹ với chị gái, người luôn an ủi và khích lệ cô một cách thẳng thắn nhưng thực tế. Dù lời nói của chị Dinh có vẻ khô khan và dự phòng cho trường hợp cô thất bại hay buồn bã, nhưng chị Dinh luôn nhìn mọi thứ rất chân thực. Cô biết chị ấy thực sự quan tâm và lo lắng cho mình. Chị Dinh nhẹ nhàng vỗ vai cô để động viên trước khi rời đi, để lại cô một mình với suy nghĩ. Blue, ngày mai chúng ta sẽ gặp lại nhau, giọng nói mơ mộng vang lên, không tin rằng sẽ có cơ hội gặp lại sau cuộc nổi loạn đã kết thúc. Cả tháng qua, Wayo chưa nhận được bất kỳ liên lạc nào từ Catherine, không nghe thấy giọng nói quen thuộc hay nhìn thấy gương mặt xinh đẹp. Những ký ức ngắn ngủi giữa hai người giờ động lại với tư cách Wayo và công chúa Catherine. Con gái yêu. Con kính chào phụ vương, Catherine đáp lại khi cô được phụ vương gọi. Không nhận ra phụ vương đến gần, phần vì bị cuốn vào những suy tư khi ngắm nhìn các vì sao trên bầu trời đêm từ ban công phòng làm việc sau khi đã hoàn tất những nhiệm vụ quan trọng trong ngày. Khi chuẩn bị trở về phòng nghỉ ngơi, những ngôi sao đêm nay lấp lánh, sáng rực rỡ khiến cô dừng lại ngắm nhìn chúng thật lâu, dường như bị cuốn vào những ký ức quý giá của quá khứ và nhớ đến lời ai đó từng nói rằng, dù ở xa bao nhiêu, chúng ta vẫn sống dưới một bầu trời. Những ngôi sao đêm nay thật sáng đẹp, giống như thời điểm con gái của ta sẽ tỏa sáng, gậy giọng phụ vương vang lên. So với phụ vương, con còn phải học hỏi nhiều về hoàng gia, Catherine đáp lại. Từ thuở nhỏ, con đã có tài năng vượt trội hơn người khác. Ta tin rằng Madeleine sẽ phát triển rực rỡ hơn nữa nếu thế hệ trẻ được trao cơ hội sử dụng trí tuệ và khả năng của họ, phụ vương đặt niềm tin mạnh mẽ. Về việc thoái vị, con mong phụ vương cân nhắc lại được không? Catherine đề nghị. Con chưa sẵn sàng lên ngôi phải không? Phụ vương hỏi lại. Không phải vậy, dù lên ngôi là nhiệm vụ của hoàng nữ, con không từ chối. Nhưng sức khỏe của phụ vương vẫn rất tốt, không cần vội thoái vị cho con. Catherine chân thành bày tỏ rằng, nếu hiện tại một vị vua giỏi như vua Arthur còn trị vì Madeleine, sẽ không cần phải chuyển giao vội vàng. Ta cũng không ép con gái phải lên ngôi sớm. Nhưng sự kiện nổi loạn gần đây khiến dân Madeleine lo lắng về an nguy của hoàng gia Delena. Đặc biệt vụ việc của con ở Thái Lan trở nên nổi tiếng toàn cầu. Ta nghĩ tốt hơn cho con khi sớm lên ngôi. Phụ vương Catherine chậm rãi nói, nếu con lên ngôi. 3 năm sau khi Karel đủ tuổi theo luật hoàng gia, con có thể trao ngai vàng cho em không? Con gái muốn thoái vị sao? Tại sao lại vậy? Ngay cả khi con trị vì Madeleine, Karel sẽ luôn hỗ trợ con. Em không định thay thế con. Phụ vương có giận không nếu con không chỉ muốn thoái vị, mà cũng muốn từ bỏ địa vị hoàng gia? Điều đó không thể xảy ra, con gái yêu. Chỉ khi phạm lỗi nghiêm trọng hoặc kết hôn với thường dân mới có thể từ bỏ tước hiệu hoàng gia. Ta tin rằng con gái sẽ không vi phạm hai điều này. Phụ vương mong con gái đừng quên rằng Madeleine và trách nhiệm của hoàng nữ là quan trọng nhất. Không ngờ được rằng trong đời mình lại có cơ hội đến cung điện Madeleine, Wayo ngỡ ngàng. Nơi này thật đẹp, như một tòa lâu đài từ trong truyện cổ tích vậy, cô nhận xét. Tên Madeleine có nghĩa là tòa tháp cao, vì thế cung điện có những bức tường cao bao quanh, biểu trưng cho sự kiên cố. Nội thất trong cung chủ yếu theo phong cách châu Âu cổ điển, kết hợp hài hòa giữa cổ xưa và hiện đại. Wayo đi dạo quanh cung điện, nơi có các vệ sĩ đứng ở các vị trí canh giữ để bảo vệ hoàng gia Delena. Cô để ý thấy có rất nhiều hoa iris mà Blue từng kể rằng chúng khiến công chúa nhớ nhà. Cô hạnh phúc vì có cơ hội nhìn thấy chúng tận mắt một lần trong đời. Mọi người chờ ở đây một lát, một người hầu nói.
Chúng ta sẽ gặp tất cả mọi người trong cung điện phải không? Ai đó hỏi lại. Vâng, chỉ một lát nữa sau khi diện kiến vua Arthur, công chúa Catherine và hoàng tử Carel sẽ xuất hiện cùng nhau, lời người hầu giải thích. Đột nhiên, vua Arthur và hoàng tử Carel xuất hiện mà không có công chúa Catherine, điều này khiến Wayo thắc mắc. Tuy vậy, cô chỉ biết cúi đầu chào và không dám hỏi gì thêm. Chúng tôi kính chào vua Arthur và hoàng tử Carel. Mọi người cứ thoải mái, hãy xem nơi này như là nhà của mình, vua Arthur âu yếm nói. Wayo đã khỏi hẳn chưa? Hoàng tử Carel hỏi thăm. Dạ, tôi đã khỏi hoàn toàn, Wayo trả lời. Chúng tôi đã chuẩn bị phòng tiếp khách và bữa tối. Mong rằng mọi người sẽ có một trải nghiệm tốt tại Madeline. Nghe nói đây là lần đầu tiên các bạn đến đây phải không? Dạ vâng, tôi mới lần đầu đến đây. Xin phép hỏi, hoàng tử Carel, hôm nay công chúa Catherine tại sao không đi cùng? Chắc do cô ấy bận việc không thể rời đi. Nhưng yên tâm, Wayo. Cô sẽ gặp công chúa Catherine vào bữa tối. Cô ấy đã hứa dù có bận thế nào cũng không bỏ lỡ bữa tiệc. Wayo nghĩ, nếu hoàng tử Carel không nói dối, thì chỉ một thời gian ngắn nữa thôi, cô sẽ gặp lại người mà cô luôn mong nhớ, công chúa Catherine. Cô nhớ đến khuôn mặt của công chúa, nhưng không biết phải tìm cô ấy ở đâu trong cung điện rộng lớn này. Dù có ở trong cùng một cung điện, không được phép gặp mặt sẽ giống như khoảng cách giữa chúng ta hiện tại sao? Hoàng nữ Catherine đã đến, người hầu báo cáo nghiêm túc. Tất cả ánh mắt đều dõi theo công chúa Catherine, người tối nay mặc một chiếc váy tuyệt đẹp. Khoe làn da trắng mịn màng và đeo bộ trang sức bằng kim cương cùng vương miện của hoàng gia. Sự xuất hiện uy nghiêm của cô giống như một nữ thần, càng làm rõ khoảng cách không thể vượt qua giữa hai người. Mọi người cứ thoải mái, công chúa Catherine nói với nụ cười tươi tắn. Tôi rất vui khi được gặp lại công chúa Catherine lần nữa. Wayo nói bằng giọng nghẹn ngào không thể kìm nén được nữa, sau khi cuối cùng chờ đợi của cô đã kết thúc khi gặp lại khuôn mặt của người mà cô vẫn yêu quý và trung thành. Luôn tôn kính và đặt công chúa Catherine là người quan trọng trong trái tim mình. Dù đã xa cách nhau cả tháng nhưng trái tim của cô vẫn rõ ràng, và càng rõ ràng hơn nữa khi chúng ta nhìn nhau trong khoảnh khắc này. Chúng tôi cũng rất vui khi đón tiếp cô đến đây. Có gì thiếu sót không? Không có đâu à, hoàng tử Carel đã chỉ dẫn người chăm sóc và đón tiếp tôi và gia đình tôi rất tốt. Nếu vậy thì chúng tôi rất yên tâm. Chỉ đơn giản là chào đón và hỏi thăm sơ đẳng trước khi công chúa Catherine nhanh chóng cắt lời cô như không có cơ hội để hỏi thêm hay nói chuyện gì nữa. Ngay cả đôi mắt đẹp mà cô gửi gắm nhiều ý nghĩa và thể hiện nỗi nhớ đến nhau, công chúa Catherine dường như né tránh và không chấp nhận cảm xúc của cô. Ngay cả đôi mắt đẹp của cô truyền tải ý nghĩa và nỗi nhớ nhung vô cùng đến với công chúa Catherine, nhưng công chúa dường như né tránh và không chấp nhận cảm xúc của cô. Wayo có ổn không? Chị ổn mà, Phai. Chị không sao đâu. Không sao thật, khi biết rằng bây giờ cô chỉ là một người xa lạ trong mắt công chúa Catherine. Giống như hiện tại khi công chúa đang nói chuyện thân mật với cô Rose và cô Lada như thể chưa bao giờ quên người bạn mới, thậm chí còn chào hỏi anh chị em của cô một cách thân mật. Nếu có ai đó bị loại trừ thì có lẽ chỉ là cô, là người duy nhất mà công chúa Catherine tỏ ra khó xử, giữ khoảng cách và khách sáo. Như thể càng làm cho cô hiểu rằng giờ đây không có gì giống như trước nữa. Và không còn Blue của cô như trước nữa. Lễ đăng quang của chúng tôi sẽ diễn ra vào tháng tới, cô Rose. Vậy thì từ bây giờ, công chúa Blue sẽ không còn là công chúa nữa, đúng không? Khi lên ngôi, cô sẽ trở thành nữ hoàng, đúng không? Sẽ trở thành nữ hoàng của Madeline. Dù cho danh xưng thay đổi, chúng tôi vẫn là chúng tôi của ngày xưa. Không, Blue không phải là người của ngày xưa nữa, và cô sẽ càng cao hơn nữa, một vị trí mà ban đầu cô không thể với tới. Nhưng thực tế này chỉ càng làm cho Wayo ý thức về thân phận mình nhiều hơn, bởi vì chẳng bao lâu nữa, người mà cô yêu không còn là công chúa thừa kế số 1 của Madeline mà sẽ là nữ hoàng, là người cai trị dân chúng Madeline. Vậy thì, tôi xin đại diện gia đình Watan Vivin gửi lời chúc mừng công chúa Blue trước. Chúng tôi cảm ơn cô, nhưng cô Rose, cô có thể gọi chúng tôi là Blue như trước đây. Không sao đâu, tôi nên làm quen với việc gọi cô là nữ hoàng Blue từ bây giờ. Tôi cũng xin gửi lời chúc mừng, công chúa Catherine, không, tôi cũng cần bắt đầu gọi cô là nữ hoàng Catherine. Không cần thiết đâu, cô Wayo, cô có thể gọi chúng tôi như trước. Tôi không dám,
trong tình huống mà không có gì giống như trước nữa. Dường như bầu không khí trong bữa ăn tối này trở nên căng thẳng một cách bất ngờ. Nhưng may mắn là vua Arthur đứng cách đó một đoạn không nghe thấy cuộc trò chuyện này vì ngài đang bận rộn bàn bạc với thư ký hoàng gia về công việc triều chính trước khi trở lại vị trí của mình. Đang trò chuyện về chuyện gì đó? Con đang thông báo về lễ đăng quang của mình cho bạn bè biết, thưa cha. Carell nhìn cuộc trò chuyện của vua cha với công chúa Catherine rồi liếc nhìn Wayo ngồi cách đó khoảng 2 vị trí, cứ cúi đầu không hứng thú với bữa tiệc cảm ơn được tổ chức hoành tráng tối nay, cũng giống như ánh mắt lo âu của công chúa thường liếc nhìn về hướng khác, tưởng rằng không ai để ý, nhưng khi Wayo nhìn lại thì công chúa lại tránh ánh mắt đi mỗi lần. Còn có chuyện gì xảy ra ở Thái Lan mà Carell chưa biết chăng? Cô Wayo. Xin chào, thưa hoàng tử Carell. Chúng tôi biết rằng cô và gia đình sẽ hoãn chuyến trở về Thái Lan hôm nay thay vì kế hoạch ban đầu là ở lại Madeleine thêm 3-4 ngày. Tiệc tối qua rất vui, tôi rất ấn tượng, nhưng tôi và gia đình đã bàn bạc và quyết định không muốn làm phiền hoàng gia nên muốn về Thái Lan ngay lập tức để tiếp tục công việc. Không phải do có vấn đề gì chứ? Nếu có điều gì không vui, cô có thể nói với chúng tôi như một chủ nhà. Thực ra, từ khi đến lâu đài, tôi chưa có cơ hội trò chuyện với công chúa Catherine. Cô muốn trò chuyện với công chúa? Vâng. Ít nhất thì cô ấy cũng muốn nói lời tạm biệt trước khi trở về. Cô ấy muốn nói chuyện nhiều hơn vài câu chào mừng hoặc những câu trả lời ngắn ngủi theo phép lịch sự. Dù sao thì đây có thể là cơ hội và thời gian cuối cùng cho chuyện của chúng tôi rồi. Vì từ hôm nay trở đi, Wayo không biết làm sao hay lý do nào để chúng tôi có thể gặp lại nhau. Khi mà sự thật, trái tim cô ấy cảm nhận rất rõ ràng rằng chuyện của chúng tôi đã thực sự kết thúc. Kết thúc mà không có một lời tạm biệt từ công chúa cao quý. Nếu vậy thì chúng tôi sẽ giúp đỡ. Hoàng tử Carell. Để đáp lại những gì cô đã giúp đỡ chị gái tôi, cô Wayo hãy đợi ở đây một lát. Wayo cúi đầu trước hoàng tử Carell, người đã tử tế đề nghị giúp đỡ cô. Trước khi cô ấy dừng lại và chờ ở điểm ngắm cảnh trong vườn hoa iris, không rời khỏi khu vực này. Dù hoàng tử Carell chỉ trêu đùa cô ấy với hy vọng hão huyền, cô ấy vẫn sẵn lòng đứng chờ giữa không khí và nhiệt độ lạnh giá khi vào mùa đông ở Madeleine, với nhiệt độ thấp nhất chỉ vài độ. Không biết thời gian và kim đồng hồ đã chảy trôi bao lâu, nhưng trong cảm nhận của mình, cô ấy không cảm thấy lâu đến mức không thể chờ đợi nữa. Giọng nói thân thuộc vang lên từ phía sau và thu hút sự chú ý của cô ấy, khiến cô ấy quay lại nhìn với sự kinh ngạc. Trước mặt cô ấy là công chúa Catherine đáng ngờ, đứng cách cô ấy một cánh tay, không có người đi cùng, như thể cố ý để chúng tôi có khoảng thời gian riêng tư. Giữa không gian lãng mạn, nếu trái tim của chúng tôi không nặng trĩu đến mức không thể cảm nhận được vẻ đẹp xung quanh. Cô Wayo. Cô Belu. Carell nói rằng cô muốn gặp ta. Vâng, tôi muốn gặp lại cô Blue lần nữa, không phải công chúa Catherine. Tôi sắp về Thái Lan rồi. Ta biết điều đó, rằng cô và gia đình đã thay đổi lịch trình trở về. Nhưng đừng lo lắng, Carell sẽ xử lý việc này một cách hoàn hảo. Cuối cùng, chúng ta không có một cái kết đẹp như trong truyện cổ tích, phải không? Catherine nhìn người nói với mình bằng ánh mắt chứa đựng nhiều cảm xúc đang bị đè nén, nhưng cô vẫn thấy sự dao động trong đôi mắt đó, như phản ánh sự không ổn định của chính mình. Ta xin lỗi, cô Wayo. Giọng nói cảm thấy tội lỗi và thất vọng không kém, nhưng xuất phát từ trái tim đau đớn. Catherine cúi đầu nhìn xuống, không thể nhìn thấy ánh mắt đau khổ, thất vọng và buồn chự của người quan trọng với cô. Trong khi một phần khác của cô lo sợ rằng nỗi đau, thất vọng và buồn chự không kém gì của mình sẽ được người yêu cô nhất nhận biết và không cho phép mọi thứ kết thúc như vậy. Bởi vì chúng tôi không thể đi cùng nhau. Vì không có con đường nào dành cho chúng tôi ngay từ đầu. Việc sử dụng thời gian đã qua, dù rất ngắn, nhưng cô sẽ không bao giờ quên những kỷ niệm và cảm xúc chưa từng có với ai khác. Dù không thể yêu và gặp nhau nhưng cô vẫn sẽ mãi yêu cô Wayo trong trái tim mình. Tiếp theo, ta muốn cô sống cuộc sống của mình thật tốt, dù không có tôi và tôi cũng sẽ sống và hoàn thành nhiệm vụ của mình tốt nhất. Blue, thật sự có thể quên mọi điều giữa chúng ta sao? Dù bao lâu nữa, tôi hứa sẽ không quên những kỷ niệm của Park Pha và Win. Có cách nào để ta trở lại là Win và Park Pha không? Ta không thể ích kỷ vì hạnh phúc cá nhân giữa những cuộc sống đã hy sinh của nhiều người. Tại Madeleine, ta có nhiệm vụ không thể lùi bước hay bỏ lại. Hoặc ít nhất, khỏi thế giới như một công chúa giả, ta cũng đã rời khỏi trái tim của cô.
Vì Park Pha đã rời khỏi thế giới của Uyên mãi mãi, cuối cùng thì sự thật mà cô luôn sợ hãi đã đến với kết cục, và cố gắng đợi chờ. Cuối cùng cũng đã vô ích khi cô không thể níu giữ người quan trọng nhất của mình. Tình yêu và bàn tay của công chúa Catherine đã rời khỏi cô, cùng với những lời nói đâm sâu vào trái tim cô. Biết không, như tôi vừa bị Blue chia tay vậy. Cô Weo. Nhưng tình yêu này đau đớn nhất, vì tôi bị chia tay khi chúng ta chưa kịp bắt đầu gì cả. Catherine nhìn những giọt nước mắt rơi từ đôi mắt đỏ, đôi mắt cố nén sự yếu đuối, chứa đầy đau đớn và tan nát, trái tim như bị ép chặt và vỡ ra từng mảnh. Nếu mảnh lòng của tôi bị gió cuốn đi khắp nơi, thật khó để phân biệt lòng ai tan vỡ nhiều hơn. Tôi yêu em, đây là lần cuối tôi nói điều này, dù em không yêu tôi. Tạm biệt, công chúa Catherine. Weo cúi đầu tỏ lòng kính trọng trước công chúa Catherine cao quý, sau lời chia tay sâu sắc làm trái tim đau đớn. Nhưng cuộc sống vẫn phải tiếp tục, như bây giờ, cô bước những bước chân yếu ớt về phía trước, ngược hướng người kia trở lại vị trí của mình, khiến khoảng cách chúng tôi ngày càng xa hơn, không bao giờ chạm tới.